Hôm nay trước ban thờ, anh đoàn nguyện trọn đời bên em. Khi thịnh vượng hay lúc gian nan, khi bệnh hoạn hay lúc bình an, hứa muôn đời luôn gần bên em, để yêu thương, để kính trọng em mỗi ngày trong đời anh. Hôm nay trước ban thờ, em đoàn nguyện trọn đời bên anh. Khi thịnh vượng hay lúc gian nan, khi bình hoạn hay lúc bình an, hứa muôn đời luôn gần bên anh, để yêu thương, để kính trọng anh mỗi ngày trong đời em. Từng giây phút có nhau trong đời, niềm vui phơi phới phong ân tuyệt vời, bên người như mùa xuân mới, cùng bên nhau sống vui ngày mới, tin yêu muôn đời, niềm hạnh phúc chân lan mãi không hề. Anh là Đa Minh Phạm Văn Công, nhận em Maria Hoàng Thị Ngọc làm vợ của anh. Em là Maria Hoàng Thị Ngọc, xin nhận anh Đa Minh Phạm Văn Công làm chồng của em, và hứa giữ lòng chung thủy với anh. Khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu, để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh. Để yêu thương và tôn trọng anh mọi ngày suốt đời em. Em Maria Hoàng Thị Ngọc, xin em nhận chiếc nhẫn này làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy của anh, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Dâng hết cho em con đường này vui bước cùng em. Anh Đa Minh Phạm Văn Công, xin anh nhận chiếc nhẫn này làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy của em, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Tháng ngày trong đời anh. Đa Minh Phạm Văn Công và chị Maria Hoàng Thị Ngọc đã chính thức trở nên vợ chồng với nhau trước mặt Chúa Hội Thánh, và chúc mừng cho gia đình của nhau. Giây phút có nhau trong đời, niềm vui phơi phới phương ân tuyệt vời, bên người như mùa xuân mới, cùng bên nhau sống vui ngày mới, tin yêu muôn đời, niềm hạnh phúc chân lớn mãi không hề vơi. Từng giây phút có nhau trong đời, niềm vui phơi phới phúc ân tuyệt vời, bên người như mùa xuân mới, cùng bên nhau sống vui ngày mới, tin yêu muôn đời, niềm hạnh phúc.